chuẩn bị một cái tâm thế nó rất là sẵn sàng cho cái việc khởi nghiệp, chứ không nên là khởi nghiệp vì đó đang là xu hướng, không nên khởi nghiệp vì mọi người cùng khởi nghiệp cho nên chúng ta khởi nghiệp mà không chắc chắn về những cái điều mình xảy ra. Và chúng ta cần phải chuẩn bị một cái tinh thần là có thể thất bại bất kỳ lúc nào. Người ta có một câu là con người thì có thể tha hóa, nhưng mà hóa sẽ không có tha cho chúng ta. Cho nên là Vi đã không có được hóa tha, cho nên là đã chọn hóa để làm bến đỗ cho hành trình đại học của mình. Khó khăn mà Vi cảm thấy lớn nhất đó chính là trong cái việc mà làm sao để dung hòa khi mà làm với người thân, cụ thể là em gái của mình. Thì Vi nghĩ là quan trọng nhất là bản thân mình phải biết lắng nghe cảm xúc của mình, hiểu về chính bản thân mình một cách sâu hơn á. Thì khi mà đối diện với những áp lực thì mình mới có thể tự cân bằng lại năng lượng bên trong mình. Xin chào các bạn đã đến với 30 and Beyond tuổi 30 và hơn thế nữa, nơi chúng ta sẽ cùng ngồi lại để lắng nghe những câu chuyện truyền cảm hứng đến từ những cựu học sinh, sinh viên tiêu biểu nhân dịp Đại học Quốc gia Thành phố Hồ Chí Minh tròn 30 năm hình thành và phát triển. Mình là Châu Anh và khách mời của chúng ta ngày hôm nay là một cô gái vô cùng tài năng, khởi nghiệp ngay từ khi còn ngồi trên giảng đường đại học. Xin chào mừng đến với chương trình Nguyễn Hoàng Triệu Vi, cựu sinh viên trường Đại học Bách khoa Đại học Quốc gia Thành phố Hồ Chí Minh, hay còn được biết đến là đồng sáng lập thương hiệu nến thơm Charos Candle. Xin chào tất cả các bạn khán giả, mình là Triệu Vi, cựu sinh viên ngành kỹ thuật hóa học của trường Đại học Bách khoa, Đại học Quốc gia Thành phố Hồ Chí Minh. Nguyễn Hoàng Triệu Vi, cựu sinh viên ngành kỹ thuật hóa học, trường Đại học Bách khoa, Đại học Quốc gia Thành phố Hồ Chí Minh, để lại dấu ấn trong cộng đồng khởi nghiệp khi gọi vốn thành công tại Shark Tank Việt Nam mùa 5, khi vẫn đang là sinh viên. Sử dụng chính kiến thức được học trên giảng đường, Triệu Vi đã xây dựng thương hiệu Charos Candle, phát triển dòng nến thơm hữu cơ từ các nguyên liệu thiên nhiên, đảm bảo mọi sản phẩm đều an toàn và tinh khiết. Năm 2024, chỉ vài tháng trước khi tốt nghiệp đại học, Triệu Vi đã hoàn thành giấc mơ mua nhà cho mẹ, kết hợp khoa học cùng với sáng tạo không ngừng để cải tiến, mang lại giá trị bền vững cho cộng đồng. Triệu Vi vẫn đang bền bỉ với hành trình khởi nghiệp. Câu chuyện của Triệu Vi là nguồn cảm hứng mạnh mẽ cho người trẻ quyết tâm biến đam mê thành hành động, mang tri thức vào thực tế, vượt qua khó khăn, tự định hình tương lai của chính mình. Cho anh được biết là vừa qua thì Triệu Vi đã chính thức tốt nghiệp chương trình đại học của mình và cũng đã có một hành trình rất là rực rỡ tại đại học. Thì khi mà nhìn về cái quá trình vừa qua thì đâu là cái điều đáng nhớ nhất đối với Triệu Vi? Thật ra thì Vi học 4 năm đại học nhưng mà đã có 2 năm là phải học online vì Covid, cho nên cái hành trình đại học của mình cảm thấy nó cũng hơi khá là khác so với là mình tưởng tượng ban đầu. Tuy nhiên là cũng nhờ vào quá trình học online như vậy thì mình đã có một cái chặng đường mới, nó ảnh hưởng một phần đến cả cuộc đời mình nữa, đó chính là khởi nghiệp với nến thơm. Thì sau khi kết thúc chương trình đại học mình cũng thấy rất là hoài niệm về những cái kỷ niệm đã qua cùng với những người bạn ở trên giảng đường, và đó sẽ là một cái hành trình mà mình cảm thấy rất là trân trọng và sẽ nhớ mãi. Cho anh tin chắc rằng là cái hành trình vừa qua cũng là một hành trình rất là đáng nhớ đối với Triệu Vi, và cũng rất cảm ơn Triệu Vi ngày hôm nay đã đến với podcast 30 and Beyond. Và cũng như thường lệ thì chúng ta trong mỗi số podcast sẽ có những blind box ẩn chứa những câu hỏi liên quan đến khách mời. Và ngày hôm nay thì bởi vì khách mời của chúng ta là đồng sáng lập của một thương hiệu nến thơm, đồng thời cũng là một tân kỹ sư ngành hóa học, nên là chúng ta sẽ có ở đây những sản phẩm nến thơm của thương hiệu Charos Candle, nhưng mà sẽ tăng độ khó của game lên một chút xíu. Thì ekip đã có che hết các tên nhãn của những cái lọ nến thơm này, và sẽ có một cái thử thách nho nhỏ cho Triệu Vi, đó là chỉ thông qua khứu giác và mình sẽ đoán tên của cái mùi hương của nến thơm của mình. Thì không biết là Triệu Vi có chấp nhận thử thách này không ha? Rồi, mình rất là sẵn sàng luôn. Vậy bây giờ mình sẽ bắt đầu với cái gần mình nhất đi ha. Mùi này có cái nốt là xả chanh, là một mùi cũng rất là đặc biệt và sẽ khó bị nhầm lẫn. Thì đó là mùi Vi đoán là mùi After a Hard Working Day. Cho anh kiểm tra thử xem. Vậy thì để cho anh kiểm tra thử nha. Chính xác là mùi After a Hard Working Day, thật không hổ danh là đồng sáng lập của thương hiệu. Vậy thì khi mà nhắc đến mùi hương After a Hard Working Day thì không biết là Triệu Vi trong cái cách đặt tên của mình có gửi gắm một cái thông điệp gì đến cho những khách hàng hay không? Thì
như Chanh cũng có ngửi qua á, thì nói chính của cái mùi hương này đó là hương xả chanh. Chúng ta biết là trong không gian của những spa á, thì họ sẽ thường sử dụng cái mùi này vì nó mang lại cảm giác rất là thư giãn cho khách hàng. Thì đó cũng là điều mà Vi muốn gửi gắm đến khách hàng của mình. Tức là sau một ngày các bạn đi làm hay là đi học về mệt mỏi thì chúng ta có thể thắp lên cái ngọn nến này để mà nó tỏa ra cái mùi hương xả chanh dịu nhẹ, và nó lan tỏa từ từ trong cái căn phòng của mình để cảm giác giống như là mình đang được thư giãn sau một cái ngày dài làm việc vậy. Và khi nhắc đến A Hardworking Day thì Châu Anh nhớ ngay đến hình ảnh của Triệu Vi, một cô gái học chương trình chất lượng cao, đồng thời thì cũng khởi nghiệp. Vậy thì đối với Triệu Vi thì một ngày làm việc điển hình của mình thì sẽ như thế nào? Để Vi nhớ lại là vào cái thời gian mà mình mới bắt đầu khởi nghiệp thì thời điểm đó lại là học online. Thì buổi sáng là Vi sẽ dậy sớm để mà học những cái tiết học đầu tiên, rồi sau đó ăn sáng này kia nọ, thì đến bắt đầu đầu giờ chiều khi mà không có lịch học nữa thì Vi sẽ bắt đầu ngồi vào tìm hiểu về công thức để làm nến thơm, và rồi nghiên cứu những cái mẻ nến thơm đầu tiên. Rồi sau đó một thời gian sau thì có thể là tạo ra những cái sản phẩm nến thơm đầu tiên. Thì đó là những cái ngày mà bắt đầu nó rất là cũng quy mô nhỏ và nó giản đơn, nó bình thường lắm. Rồi sau đó thì khi mà mình bắt đầu mình trở lại trường học offline thì nó sẽ cũng có hơi khó khăn một chút, vì mình phải vận hành từ xa. Thì thường là mình sẽ sử dụng điện thoại rất là nhiều để mà liên lạc với lại bộ phận sản xuất ở quê mình là ở Vĩnh Long á. Rồi cũng cố gắng để mà mình cân bằng với việc học. Nhưng mà nói chung là cái thời gian đó thì nó cũng khá là bận rộn. Châu Anh được biết một thông tin khá là thú vị về Triệu Vi, xuất phát là từ một bạn mất gốc hóa, nhưng mà sau này thì khi lên đại học thì Triệu Vi lại chọn chuyên ngành hóa học và cũng như khởi nghiệp trong một cái lĩnh vực mà nó cũng liên quan đến chuyên môn của mình rất là nhiều. Vậy thì động lực nào và Triệu Vi đã vượt qua những cái khó khăn thử thách của cái giai đoạn đó như thế nào để quyết định gắn bó với chuyên ngành về hóa học? Đó cũng là một cái câu chuyện mà lại xa hơn nữa, khoảng 7-8 năm rồi. Thì Vi nhớ là lúc đó là Vi học lớp 11, thì đang chuyển từ là học kỳ 1 Vi nhớ là hóa vô cơ, nhưng mà học kỳ 2 là hóa hữu cơ. Thì những cái kiến thức nó rất là mới và Vi lại không có đi học thêm, không có học trước, cho nên khi vào nghe giảng là ôi trời ơi, không biết gì hết trơn luôn. Rồi lúc đó thì điểm thành tích trong lớp của mình cũng nằm ở top 5, nhưng mà vì môn hóa mà mình không hiểu gì hết cho nên là mình đã bị rớt hạng, và thậm chí là nó còn ảnh hưởng tới cả học lực nữa. Thì Vi rất là sợ và áp lực, cho nên là nhưng mà cũng rất là khó vì không biết là sẽ phải làm như thế nào để mà cải thiện được. Thì Vi nhớ là lúc đó là Vi lên internet, lên mạng để mà mình tra những cái kiến thức và đọc về những cái công thức hóa trong cái chương trình mà mình học lớp 11 đó. Vi không có đọc theo những cái mà của sách giáo khoa, mà là tìm hiểu của những cái trang mà làm về nghiên cứu, và mình cứ dịch từ tài liệu tiếng Anh ra tiếng Việt để mình đọc. Thì Vi đã thấy là nó rất là dễ hiểu, và mình lại có thể từ kiến thức đó để mà làm ra bài tập. Thì khi mà Vi nhớ là một tuần cứ học liên tục môn hóa, thì đến cái bài kiểm tra mà Vi nghĩ là khó nhất là Vi nhớ là về benzen, nhưng mà mình lại được 10 điểm. Từ đó trong Vi bỗng nhiên có rất là nhiều năng lượng và cảm thấy yêu thích môn hóa lạ thường. Và giống như những cái môn khác á, ví dụ như toán mà mình không hiểu á, thì nếu mà search Google thì nó sẽ không có những cái kiến thức mà kiểu về lý thuyết, về bản chất nhiều giống như là hóa. Còn hóa thì mình lại được tìm hiểu kỹ hơn về cái bản chất, như bản chất của chất đó hay là của liên kết đó. Thì Vi cảm thấy nó rất là một cái màu sắc rất là đa dạng. Người ta có một câu là con người thì có thể tha hóa, nhưng mà hóa sẽ không có tha cho chúng ta. Cho nên là Vi đã không có được hóa tha, cho nên là đã chọn hóa để làm bến đỗ cho hành trình đại học của mình. Có thể nhìn thấy một sự rất là say mê trong cái câu chuyện của Triệu Vi vừa kể về hành trình đến với chuyên ngành hóa học của mình. Vậy thì cho anh cũng có một cái thắc mắc, chuyên ngành của mình là hóa học, vậy thì cái điều đó nó có hỗ trợ cho cái quá trình Triệu Vi quyết định là khởi nghiệp với thương hiệu nến thơm của mình hay không? Thật ra nếu mà mình xét về hỗ trợ thì là chắc chắn là phải có rất là nhiều, vì sản phẩm của mình nó cũng ứng dụng ra từ hóa học mà. Tuy nhiên là khi mà kinh doanh thì sẽ còn phải đòi hỏi thêm những cái kiến thức về
quản trị, ví dụ như vậy, hay là liên quan đến tài chính, kế toán. Cho nên là sản xuất nó cũng chỉ là một phần thôi. Thì chúng ta cũng biết là sẽ không có thể nào mà vượt trội hết mọi thứ, cho nên là Vi cũng đang cố gắng để mà cân bằng, để mà học hỏi thêm những kiến thức đó để bổ trợ qua lại cho nhau. Có thể nhìn thấy rằng là Triệu Vi đã có một cái lịch trình rất là bận rộn với nhiều những cái kế hoạch, những công việc khác nhau, từ chuyện học tập đến tham gia nghiên cứu khoa học cũng như là vận hành dự án khởi nghiệp của mình. Vậy thì không biết rằng là làm thế nào để Triệu Vi có thể giải tỏa những căng thẳng, những áp lực sau một ngày làm việc rất là vất vả hay không? Thật ra thì thời điểm ban đầu làm thì khi mà đối mặt với những cái áp lực như vậy, Vi cũng không có biết cách để mà cân bằng nó đâu. Phải mất một thời gian rất là dài thì Vi mới tìm được cái cách là cân bằng và thay đổi cái suy nghĩ của mình trước cái việc mà mình gặp những cái vấn đề đó. Thì Vi nghĩ là quan trọng nhất là bản thân mình phải biết lắng nghe cảm xúc của mình, hiểu về chính bản thân mình một cách sâu hơn á. Thì khi mà đối diện với những áp lực thì mình mới có thể tự cân bằng lại năng lượng bên trong mình, rồi mình mới có tinh thần để mà mình giải quyết và đối diện với những cái vấn đề đó. Phải chăng là Gerard Candle, thương hiệu về nến thơm, chính là một trong những phương thức mà Triệu Vi mong muốn mang đến cho khách hàng của mình, một cái liệu pháp giải tỏa căng thẳng sau những giờ làm việc hay là những ngày rất là vất vả trong cái lịch trình bận rộn của mình hay không? Điều đó là hoàn toàn đúng á, tại vì trong cái quá trình mà Vi làm việc và mình cũng có thường xuyên sử dụng nến thơm, thì ngoài cái việc mà cái mùi hương nó giúp cho mình thư giãn, thì cái không gian mà cái ngọn nến, tức là một ngọn nến rất là nhỏ thôi, nhưng mà cái ngọn lửa nó vẫn đủ sáng và ấm để cho cái không gian của mình nó trở nên ấm cúng hơn, và từ đó tinh thần mình cũng sẽ cảm thấy thoải mái hơn. Thì đó cũng chính là những cái điều mà Charles Candle muốn gửi gắm đến khách hàng của mình. Có thể nhìn thấy là một hành trình rất là nhiều những dấu ấn của Triệu Vi tại giảng đường cũng như là trong câu chuyện khởi nghiệp của mình. Vậy thì chắc là xin mời Triệu Vi cũng sẽ đến với hộp Playbox tiếp theo để cùng khám phá coi là nốt hương tiếp theo có tên gọi là gì và những câu chuyện tiếp theo đó sẽ như thế nào nhé. Mùi hương này rất là ngọt ngào và cũng là một trong những mùi hương best seller, nó là bán chạy nhất của Charles Candle luôn á, cho nên là Vi không thể nào mà không đoán đúng được hết. Đó là mùi The Forest. Vậy thì để cho anh thay mặt cho các bạn khán giả để kiểm tra xem là có đúng là mùi hương The Forest không nhé. Rất là chính xác, mùi hương The Forest. Và khi nhắc đến tên gọi The Forest thì không biết là Triệu Vi có gửi gắm một cái thông điệp nào trong tên gọi này hay không? Thật ra là mùi hương này nó có những cái nốt của rừng, nốt gỗ, của một số loài thảo mộc nữa. Tuy nhiên là nó mang một cái vẻ rất là hiện đại, cho nên Vi đặt nó là The Forest. Nhưng mà nếu mà gọi là mình marketing, mình truyền thông với khách hàng á, thì nó sẽ là hương rừng trong phố. Tức là mặc dù là rừng, có những cái nốt ở rừng, cũng những cái nốt gỗ rất là ấm, nhưng mà nó mang một cái màu sắc hiện đại. Nó giống như là một cái khung cảnh rừng ở trong phố của mình. Khi nhắc đến rừng trong phố thì cho anh nhớ ngay đến việc là hiện nay thì Triệu Vi cũng đang chọn tỉnh Vĩnh Long, quê hương của mình, là nơi để tiếp tục phát triển thương hiệu Charles Candle. Vậy thì không biết rằng là lý do vì sao mà Triệu Vi đã đưa ra quyết định này? Thật ra thì khi Châu Anh nói rừng trong phố thì về cái công việc, về cái việc mà mình khởi nghiệp, thì mình cũng thấy nó cũng là một cái câu chuyện rất là phù hợp với thương hiệu của mình luôn. Thì lý do mà Vi chọn Vĩnh Long thì thứ nhất cũng là cái cơ duyên khi mà mình bắt đầu làm từ những ngày đầu tiên là ở Vĩnh Long. Rồi sau đó mặc dù là cũng có những cái điều kiện tốt hơn để có thể chuyển lên thành phố Hồ Chí Minh làm, nhưng mà mình vẫn chọn ở Vĩnh Long. Đó là vì nếu như mà một cái lý do nó thuyết phục nhất thì vẫn là về cái phần chi phí và về phần nhân sự. Nó sẽ tiết kiệm hơn, nó sẽ tối ưu hơn rất là nhiều so với là làm ở thành phố Hồ Chí Minh. Tuy nhiên là vì khi mà mình làm, mình phát triển ở đây, mình có thể tận dụng được những cái nguồn nguyên vật liệu mà ở quê mình sẵn có, và mình có thể tạo thêm những cái công việc làm cho người dân ở Vĩnh Long. Thì cái điều đó mình lại cảm thấy nó thật là có ý nghĩa, và mình cũng được công nhận, được
cơ quan ở địa phương cũng công nhận là những cái việc làm đó của mình nó cũng thực sự là giúp ích được cho thành phố Vĩnh Long, thì mình càng có thêm nhiều động lực để mà mình phát triển ở quê hương của mình hơn. Hiện nay thì chúng ta cũng đang có một cái xu hướng trong các bạn trẻ, đó là bỏ phố về quê. Vậy thì Triệu Vi có nghĩ rằng là việc mà mình từ một thành phố lớn trở về để phát triển sự nghiệp tại quê hương của mình, nó là một cái trong cái xu hướng này hay không? Và Triệu Vi nghĩ như thế nào về xu hướng này nói chung trong các bạn trẻ hiện nay? Thật ra thì Vi làm xong rồi một thời gian sau thì Vi mới biết được cái khái niệm là bỏ phố về quê. Cho nên là nếu mà để gọi là Vi làm theo xu hướng thì cũng là không có phải là làm theo xu hướng, mà là vì giống như yếu tố thiên thời địa lợi nhân hòa vậy đó, nó phù hợp để mà mình phát triển và mình lựa chọn con đường đó thôi. Còn nói về cái xu hướng này thì Vi thấy nó cũng khá là hay, vì thực ra thì mọi người cũng thấy được là những cái nguồn lao động chất lượng thì hiện tại đang tập trung ở những thành phố lớn thôi, thì ở quê thì sẽ bị thiếu hụt những cái nguồn lao động chất lượng đó để mà mình phát triển quê hương của mình hơn. Cho nên là cái việc mà những bạn trẻ ở thành phố về quê để mà khởi nghiệp thật sự rất là có ích đối với lại những địa phương đó. Vừa qua thì Châu Anh cũng được biết là thương hiệu Charos Candle của chúng ta đã nhận được chứng nhận ô cốp 4 sao của tỉnh Vĩnh Long. Thì cái thành tựu này đã mang đến một cái ý nghĩa như thế nào đối với câu chuyện phát triển thương hiệu, cũng như là cái câu chuyện về sự nghiệp cá nhân của Triệu Vi? Thì ban đầu khi mà mình bắt đầu làm á, mình cũng chưa có biết được những cái nguồn nguyên liệu địa phương nào có thể ứng dụng vào trong nến thơm của mình đâu, và đa số mình phải đi nhập ngoài hết. Thì sau một thời gian mình tìm tòi và mình kết nối được á, thì mình có ứng dụng được nguyên liệu địa phương ở trong sản phẩm. Thì sau đó là Vi có biết đến chương trình ô cốp và Vi có đọc được bảng tiêu chí, là trong đó là có việc sử dụng nguồn nguyên liệu từ địa phương hay là mình sử dụng nguồn lao động từ địa phương sẽ là những cái điểm cộng cho doanh nghiệp. Thì đó cũng là một cái chính sách rất là hay mà Vi nghĩ là có thể phát triển kinh tế ở địa phương. Và rồi Vi cũng tìm hiểu và tham gia và cũng ứng dụng những cái nguồn nguyên liệu cũng như là sử dụng lao động ở địa phương vào sản phẩm của mình. Thì Vi lại cảm thấy sau đó từ đó thì Vi mới định vị cái sản phẩm của mình nó là có một phần nguyên liệu Việt và được làm nên từ những đôi bàn tay Việt. Thì Vi cảm thấy nó là một cái niềm mà rất là tự hào về cái sản phẩm của mình, và mình có thể mong rằng là nó sẽ được quảng bá như thế xa hơn. Như Triệu Vi chia sẻ thì Charos Candle là một thương hiệu được làm từ những nguồn nguyên vật liệu tại địa phương, được làm ra từ những đôi bàn tay Việt. Vậy thì ngoài những yếu tố đó, đâu sẽ là những yếu tố giúp cho Charos Candle cạnh tranh và định vị thương hiệu của mình trên một cái thị trường về nến thơm đang rất là nở rộ như hiện nay? Thì thật ra cái việc mà minh bạch về phần nguyên vật liệu cũng giống như là quy trình sản xuất đối với người tiêu dùng, nó là một điểm cộng hiện tại rất là lớn đối với Charos Candle. Vì Charos có những vị khách hàng trung thành, và sở dĩ là họ lựa chọn Charos là vì họ tin tưởng vào nguồn nguyên liệu và nó không ảnh hưởng đến sức khỏe khi mà họ sử dụng trong một thời gian dài. Thì đó cũng là một điểm cộng. Tuy nhiên là năm nay thì Charos sẽ có những cái định hướng mới, thiên hướng về khẳng định mình là một sản phẩm do người Việt làm, sản xuất tại Việt Nam hơn. Thì mình cũng sẽ kết hợp với những cái yếu tố văn hóa và gửi gắm nó vào trong những cái chất liệu sản phẩm, hoặc là trong cả cái mùi hương. Khi mà mọi người ngửi đến thì vẫn sẽ nhớ đến một số những cái khung cảnh, những cái hình ảnh rất là đẹp của Việt Nam mình. Những chia sẻ của Triệu Vi cũng đã giúp cho quý vị khán giả hiểu hơn về thông điệp cũng như là những cái mong muốn phía sau việc phát triển thương hiệu Charos Candle của Triệu Vi mang đến cho các khách hàng của mình. Vậy thì để giúp cho khán giả hiểu hơn về câu chuyện của Triệu Vi thì chắc là chúng ta hãy cùng đến với hộp Playbox tiếp theo ha. Mùi hương này rất là ngọt, ngọt kiểu dễ thương của trái cây. Thì đây chính là mùi sweet sorry, lời xin lỗi ngọt ngào. Đúng là mùi hương sweet sorry rồi, một cái tên cũng rất là lạ. Không biết là Triệu Vi có một cái thông điệp nào trong cái tên gọi này hay không? Thì Vi nhớ là trong cái lúc mà mình làm, mình chăm sóc khách hàng á, thì mình thấy có một số khách họ tìm quà để mà xin lỗi người yêu. Thì từ đó là lúc mà Vi làm lại cái bộ sưu tập này của năm rồi thì Vi đã
quyết định là thêm một mùi tên là Sweet Sorry vào. Thì mặc dù là do cái tên nó cũng mang kiểu hơi buồn á, cho nên là người ta sẽ thường không có lựa chọn nó khi mà không có nhu cầu xin lỗi bất kỳ ai đó. Tuy nhiên là cái mùi hương này nó lại rất là phù hợp cho những vị khách hàng nào mà họ muốn gửi gắm những cái lời xin lỗi chân thành đến đối phương, thì Vi lại cảm thấy nó rất là hay và ý nghĩa. Tuy nhiên cũng có một cái nó không vui từ cái mùi hương này, đó là nếu như mà nhân viên của Vi hay là quy trình chăm sóc khách hàng nó không có ổn á, dẫn đến những cái phản hồi buồn từ khách hàng á, thì bên Vi sẽ thường lại tặng cái mùi hương này để như là lời xin lỗi đến khách hàng. Một điều cũng rất là thú vị trong gọi là cái việc mình chăm sóc khách hàng hay là quan tâm đến cái gọi là những cái cảm xúc hay những trải nghiệm của khách hàng trong lúc tương tác với thương hiệu. Và khi nhắc đến từ Sweet Sorry thì ngay đầu tiên trước khi mà nghe những chia sẻ của Triệu Vi á, thì cho anh lại có liên tưởng đến những cái vấp ngã ngọt ngào của một ai đó trên cái hành trình của mình. Vậy thì đối với Triệu Vi trong cái hành trình khởi nghiệp, hành trình học tập, thì có bao giờ Triệu Vi đã có một cái vấp ngã ngọt ngào nào đó mà vẫn còn nhớ đến tận bây giờ, và cái bài học mà Triệu Vi rút ra được qua cái vấp ngã đó nó là gì hay không? Để gọi là một cái khó khăn trong cái hành trình của mình, và ví dụ như mối quan hệ người với người đi, thì cái khó khăn mà Vi cảm thấy lớn nhất đó chính là trong cái việc mà làm sao để dung hòa khi mà làm với người thân, cụ thể là em gái của mình. Thì mọi người cũng đã biết là Charlotte Scandal là được thành lập bởi 2 chị em, cho nên là giữa cái mối quan hệ đồng nghiệp với nhau và còn cả là người thân thì rất là dễ xảy ra những cái bất đồng, và đôi khi là những cái cuộc cãi nhau mà bây giờ mình nghĩ lại là không biết tại sao có thể vẫn còn nhìn mặt với nhau và còn làm chung với nhau được. Thì đó chính là những cái khoảnh khắc, những cái kỷ niệm đáng nhớ của mình trong cái hành trình này. Triệu Vi có nghĩ rằng là thông qua những cái bất đồng như vậy thì nó cũng một phần nào đó giúp cho 2 chị em hiểu nhau hơn, cũng như là Triệu Vi hiểu hơn về chính bản thân mình hay không? Sau những cuộc cãi nhau á, thì Vi thấy là giữa Vi và em gái có những cái mối liên kết nó sâu sắc hơn một chút. Ví dụ như là mình hiểu là vì sao người kia họ tức giận, và mình cũng hiểu là mình đã làm gì khiến cho cái cuộc tranh cãi nó dữ dội hơn. Rồi nếu như mà gặp trường hợp đó trong tương lai thì mình nên làm như thế nào. Nếu như mà là mình khi mà làm với người khác thì cái cảm xúc nó cũng sẽ tiết chế hơn rất là nhiều so với là làm với người thân. Tại vì làm với người thân là vì quá thân thuộc với nhau, quá hiểu hết về nhau, cho nên là cái cảm xúc nó cứ tuôn trào ra, và mình sẽ không có cái sự kiềm chế lại giống như là mình làm với lại người ngoài. Hành trình khám phá bản thân cũng như là hiểu hơn về bản thân mình cũng rất là quan trọng đối với mỗi người. Hiện nay thì các bạn trẻ, các bạn cũng đôi khi sẽ rất là dễ gặp phải áp lực đồng trang lứa khi mà nhìn thấy bạn bè của mình có những thành tựu, thành công nhất định. Vậy thì Triệu Vi có bao giờ cảm thấy áp lực đồng trang lứa hay không? Cũng có luôn. Mặc dù là Vi mọi người thì cũng hay dành lời khuyên cho 2 chị em của mình, nhưng mà Vi lại cảm thấy cái hành trình của mình nó còn quá là nhỏ bé so với một số người bạn khác. Thế là vì học trong môi trường Bách Khoa thì như cho anh cũng biết là có những bạn rất là giỏi và cực kỳ xuất sắc luôn, thì Vi lại chọn một cái nhánh khác so với cái việc mà mình học. Đó chính là cái nhánh mà mình đi ra mình làm, chứ không phải là mình đi học cao hơn nữa, hay là mình không có làm những công ty lớn như những bạn bè của mình. Thì đó cũng là cái niềm áp lực đối với mình. Tại vì khởi nghiệp thì nó sẽ cho anh cũng biết là nó sẽ không có chắc chắn một cái điều gì hết, sẽ có lúc lên cũng sẽ có lúc xuống, thì nó sẽ hơi bất định. Cho nên là những lúc đó là thật sự Vi rất là áp lực luôn, và Vi không biết là liệu con đường mình đang đi nó có đúng hay không. Tuy nhiên là sau đó thì Vi có được nghe chia sẻ của sếp Nguyễn Trung Dũng của DH Food á, thì sếp có nói là mình nếu như mà mình đã có cái khởi nghiệp, đam mê khởi nghiệp rồi á, thì chỉ cần mình kiếm ra một cái số tiền để mà đủ trang trải cho cuộc sống của mình và gia đình, chứ không cần phải là giàu có. Khởi nghiệp không nhất thiết là phải giàu, mà để mà hàng ngày mình sống cùng với cái đam mê đó thì nó cũng là một cái thành công rồi. Thì Vi nghĩ lại Vi thấy rất là hay, tại vì mỗi ngày thức dậy Vi đều có đủ năng lượng để mà mình tiếp tục công việc của mình gặp gỡ với những đối tác hay là những khách hàng của mình. Thì Vi cảm thấy là mình đã may mắn hơn rất là nhiều bạn rồi.
Cho nên là cái việc áp lực đồng trang lứa nó cũng từng xảy ra với mình, nhưng mà mình đã có những cái góc nhìn khác, những cái cách nhìn nhận khác để mà mình cảm thấy nó thoải mái hơn, và mình cảm thấy tin vào cái con đường mà mình đang lựa chọn hơn. Một góc nhìn cũng rất là mới về câu chuyện khởi nghiệp. Vậy thì Triệu Vi nghĩ rằng là khi mà các bạn trẻ hiện nay nếu mà gặp phải vấn đề về áp lực đồng trang lứa thì các bạn có thể làm gì để vượt qua những cái áp lực này? Thì thật ra là do mạng xã hội phát triển cho nên là chúng ta sẽ dễ bắt gặp những cái hình ảnh cực kỳ thành công hơn mình. Tuy nhiên là Vi nghĩ mỗi người thì sẽ có một cái hoàn cảnh và xuất phát điểm khác nhau, điều đó nó cũng sẽ tức là hành trình của mỗi người nó sẽ khác nhau nữa. Cho nên là chúng ta thay vì nhìn vào cái hành trình của người khác thì hãy nhìn lại hành trình của bản thân mình để mà xem cái lựa chọn của mình nó có thật sự phù hợp với mình không, và cái việc mà mình sống và làm việc mỗi ngày á, mình cảm thấy mình có thật sự là hạnh phúc với nó không. Và nếu như mà mình gặp những cái trắc trở, mình cảm thấy nó không hạnh phúc, tuy nhiên là cái công việc đó nó vẫn đang phục vụ cho mục đích nào đó khác của mình chẳng hạn, thì cái việc mà đánh đổi nó là hoàn toàn xứng đáng. Tại vì Vi nghĩ là làm một cái gì thì cũng sẽ có sự đánh đổi thôi, quan trọng là cái góc nhìn của mình có nhìn ra được là điều đó là có xứng đáng hay không, và tương lai của mình có thể thay đổi nhờ những cái sự cố gắng của mình ở hiện tại hay không nữa. Xin cảm ơn Triệu Vi với những cái chia sẻ cũng rất là gần gũi và cho anh nghĩ là sẽ rất thiết thực với các bạn, đặc biệt là các bạn sinh viên đang đứng trước ngưỡng cửa chuẩn bị tốt nghiệp và cần phải đưa ra những cái lựa chọn của mình. Và tất nhiên là chúng ta vẫn còn một hộp Livebox nữa để cùng khám phá những câu chuyện hay là những cái chia sẻ trong những phần tiếp theo của Triệu Vi sẽ mang đến trong podcast ngày hôm nay. Mùi này là một trong hai mùi hương đầu tiên của Charlotte Candle khi mà mới thành lập, thì đó là mùi Rose, hoa hồng. Thì cái nguyên tên của nó là You Are My Only Rose, và đây là mùi đầu tiên mà tức là nó cũng là tượng trưng cho hai founder, là em của Vi là Jasmine, còn Vi là Rose. Cho anh kiểm tra thử xem. Cho anh nghĩ là 3 hộp đầu tiên đã đúng rồi thì chắc là không thể nào mà hộp này không đúng được, đúng không? Hộp này nó lại mang quá nhiều kỷ niệm. Đúng rồi, lại là một sự kết hợp, nhắc tới một cái sự kết hợp của thương hiệu, tên thương hiệu từ tên của Triệu Vi và em gái của mình. Chính xác là You Are My Only Rose. Với tên gọi là Rose thì đối với Triệu Vi thì hành trình xây dựng và phát triển thương hiệu Charlotte Candle đã giúp Triệu Vi định hình nên đóa hoa hồng trong con người mình như thế nào? Thì trong hành trình khởi nghiệp là do mình phải tự đứng trên đôi chân của mình mà mình đi, và kiểu mình cũng may mắn khi mà được tham gia Shark Tank và được nhiều người biết tới, cho nên là mình sẽ gặp rất là nhiều người. Thì có những người giống như là một ân nhân của mình vậy đó, họ dẫn dắt mình đến những cái con đường tốt. Thì cũng sẽ có những cái trường hợp ngược lại là mình sẽ không may mắn và vô tình gặp những cái tình huống mà người khác tìm đến mình không phải là vì lợi ích của đôi bên, hay là không phải vì muốn tốt cho mình, ví dụ như vậy. Thì cho nên là giúp cho Vi, khi mà Vi gặp những cái trường hợp đó thì cái cuộc sống của mình nó muôn màu muôn vẻ hơn, và nó có rất là nhiều trải nghiệm, từng cái cung bậc cảm xúc nó vô cùng khác nhau luôn. Thì Vi cảm thấy là mình vô tình khi mà cái gì mình trở nên mạnh mẽ và gai góc hơn, nó lại đúng với lại cái hình tượng của cái bông hoa hồng mà mình hay nghĩ đến nữa. Để phát triển cho đến thời điểm hiện tại thì chắc chắn là Triệu Vi cũng đã trải qua những thử thách và vấp ngã trên hành trình vừa qua. Vậy thì làm thế nào để Triệu Vi có thể duy trì một cái nguồn năng lượng cũng như là động lực để tiếp tục theo đuổi cái hành trình khởi nghiệp của mình, một hành trình mà đòi hỏi rất là nhiều sự nỗ lực, kiên trì và bền bỉ? Thật ra là mình cũng không phải một người giỏi duy trì cái năng lượng nó tích cực liên tục, tức là cái cảm xúc nó cũng lên xuống, và mình cũng tôn trọng cái cảm xúc của mình, và mình sẽ cố gắng để cho nó được thể hiện ra đúng với con người của mình. Thì mình nghĩ nó là một cái cách để mà duy trì nguồn năng lượng để mà mình có thể làm việc lâu dài hơn. Tuy nhiên thì cũng có những cái động lực phía sau, đó chính là những con người đã cùng mình phát triển lên, ví dụ như là những người đồng nghiệp nè, những người cộng sự của mình, đặc biệt đó chính là mẹ của mình nữa. Thì mẹ của mình đó là người
hỗ trợ hai chị em từ ngày đầu khởi nghiệp. Thì hiện tại thì cái việc làm nến nó cũng là cái nguồn thu nhập của mẹ, giúp cho cái hàng ngày cuộc sống của mẹ nó vui vẻ hơn, nó có nhiều trải nghiệm hơn. Cũng ở tuổi trung niên rồi, cho nên là khi mà gặp những cái biến cố khó khăn thì Vi sẽ nghĩ nhiều hơn về những cái người mà đã trên con thuyền cùng với mình, để mà mình cố gắng để trở thành một người thuyền trưởng lèo lái con thuyền này đi đúng hướng hơn. Một suy nghĩ rất là chín chắn ở một người rất là trẻ. Tuy nhiên thì ngày nay cũng không ít người cho rằng là các bạn trẻ, đặc biệt là thế hệ Gen Z, đang dần trở nên mỏng manh, dễ vỡ hơn, và các bạn cần phải được chữa lành nhiều hơn. Thì Triệu Vi nghĩ như thế nào về điều này? Thật ra Vi nghĩ là mỗi thế hệ là đều sẽ có những cái tổn thương riêng, và những cái vấn đề mà Gen Z mình gặp ngày nay thì ông bà cha mẹ ta ngày xưa cũng gặp. Tuy nhiên là do ngày xưa có thể là do thông tin chưa có phát triển như hiện tại, cho nên là khi mọi người gặp cái cảm xúc đó, mọi người không có biết đặt tên nó là gì, và mọi người cũng không biết thể hiện nó ra làm sao. Mọi người giữ nó trong lòng và cố gắng để mà ví dụ như lao động hay gì đó để mà cân bằng lại cái năng lượng đó, thì nó sẽ tự trôi qua và tự hết. Tuy nhiên là ngày nay khi mà chúng ta có cơ hội để tiếp xúc với những cái thông tin, và chúng ta biết cái cách để đặt tên cho nó, thì vô tình chung nó sẽ giúp cho chúng ta nhớ sâu sắc về cái sự mong manh dễ vỡ đó hơn, cái nhu cầu còn được chữa lành hơn, và chúng ta thể hiện nó trên mạng. Thì Vi nghĩ đó là cái sự khác nhau giữa cái thế hệ thôi, chứ thực ra là thế hệ nào cũng sẽ có những cái tổn thương riêng. Tuy nhiên nếu mà nói về nguyên nhân thôi thì cũng chưa đủ. Thì cái việc mà bạn mong manh dễ vỡ chắc chắn là con người ai cũng sẽ phải có. Tuy nhiên là đứng lên từ những cái mong manh dễ vỡ đó như thế nào mới là cái điều quan trọng, và chúng ta cần nhớ nhiều hơn là cái nguyên nhân hay là cái cách đặt tên cho cái cảm xúc của mình. Thì đó là cái cách mà Vi đã thay đổi cái góc độ nhìn nhận của mình trong cái hành trình hiểu cảm xúc của mình. Nếu ví như là tâm hồn của mỗi người là một vườn hoa, vậy thì Triệu Vi nghĩ rằng là mọi người sẽ có thể làm gì để chăm bón cho vườn hoa đó ngày càng trở nên tốt tươi hơn? Như Vi cũng chia sẻ thì cái khu vườn tâm hồn của mỗi người là nó sẽ có muôn vàn cái cung bậc cảm xúc khác nhau. Thì mỗi cái cảm xúc mà nó đến nó sẽ đều có cái lý do của nó, và khi nó đi rồi nó sẽ để lại cho chúng ta những cái bài học rất là sâu sắc. Ví dụ như nếu mà ví như là một khu vườn nó sẽ giống như là có một ngày khu vườn đẹp của bạn bỗng nhiên có những cái chú sâu bọ đến và quấy phá. Nhưng mà nếu như chúng ta nhìn một cái góc độ khác thì chú sâu ấy sẽ có một ngày hóa thành một chú bướm để mà điểm tô thêm cho khu vườn của mình. Thì có những cái thứ nó đến và nó đi đều sẽ có cái lý do của nó, và chúng ta hãy bình tĩnh trước những cái cảm xúc mà nó không mong muốn đó, để rồi chúng ta học cách để mình chiêm nghiệm lại. Để mà nói nó cụ thể hơn đi, ví dụ như là khi mà Vi gặp những cái chuyện mà nó ngoài ý muốn, thì Vi thường dành một cái không gian một mình để cho bản thân của mình, rồi thắp lên một cây nến thơm chẳng hạn, để cho cái không gian nó mang đến sự thoải mái cho cái đầu óc, cho cái tâm trạng của mình trước. Rồi mình mới bắt đầu mình suy nghĩ lại về những cái sự việc đó, về những cái hành động đó, rồi tại sao mà mình cảm thấy thật là khó chịu đối với mình đi, và để hết cái sự khó chịu đó thì mình nên làm như thế nào. Cũng có đôi lúc là Vi sẽ tìm cách giải quyết cái câu chuyện đó. Tuy nhiên là cuộc đời này nó sẽ có những cái thứ mà nó ngoài tầm kiểm soát của mình, thì Vi sẽ học cách để mà bỏ qua nó. Thì một cái kinh nghiệm mà Vi thấy được á, là khi mà chúng ta gặp chuyện gì chúng ta sẽ thấy nó là ôi sao mà nó lớn quá, sao mà cuộc đời mình gặp những cái chuyện nó xui rủi quá, thật là không may mắn, tại sao mình lại xui thế này. Nhưng mà tầm 2-3 tháng sau, hoặc là nửa năm sau gì đó, khi mà mình nhìn lại cái sự việc đó, mình lại thấy nó chẳng là gì hết á. Cho nên là Vi cũng học cách giữ cái suy nghĩ đó khi mà gặp chuyện gì đó. Bây giờ mình thấy nó như thế này, nhưng mà một thời gian nữa thì nó chỉ là một cái chuyện nhỏ trong cuộc sống của mình thôi, không sao đâu. Thì Vi sẽ thấy cái sự việc đó nhẹ nhàng hơn, và cái khu vườn tâm hồn của mình nó cũng sẽ có nhiều cái màu sắc nó đẹp và nó rực rỡ, nó tích cực hơn. Và nếu như để gửi một lời
thông điệp hay là một lời gửi gắm nào đó đến cho các bạn sinh viên, đặc biệt là các bạn đang băn khoăn về việc là liệu mình có nên khởi nghiệp hay không, thì Triệu Vi nghĩ đó sẽ là điều gì? Vi thấy hiện tại á, là truyền thông cũng đang ủng hộ khá tốt cho những cái trường hợp mà các bạn sinh viên hay là những bạn mới ra trường bỏ phố về quê hoặc là khởi nghiệp. Ví dụ như là Vi cũng là một hình ảnh mà mọi người nghĩ đến là kiểu khởi nghiệp thành công. Tuy nhiên là vì Vi là một người đã trải nghiệm thật, thì đằng sau đó nó sẽ có những cái góc khuất mà chúng ta sẽ không được biết. Thì khởi nghiệp nó không phải là màu hồng, vì phía sau đó nó sẽ còn là những cái quy trình, những cái mà sự cống hiến và nghiên cứu tìm tòi đôi khi nó còn mệt hơn rất là nhiều so với đi làm. Ví dụ đi làm một ngày mình làm 8 tiếng, nhưng mà đối với những người khởi nghiệp thì nó có thể là 14 đến 16 tiếng, cũng là một cái chuyện bình thường. Thì giống như Vi là một người sáng mở mắt dậy là sẽ xử lý công việc, rồi đến cả khi những cái thời điểm mà mình gọi là thư giãn cuối tuần hay đi chơi, nhưng mà thật ra cũng là đều cầm điện thoại để giải quyết công việc thôi. Cho nên là nó sẽ có những cái góc khuất như vậy, và chúng ta cần phải chuẩn bị một cái tâm thế nó rất là sẵn sàng cho cái việc khởi nghiệp, chứ không nên là khởi nghiệp vì đó đang là xu hướng, không nên khởi nghiệp vì mọi người cùng khởi nghiệp cho nên chúng ta khởi nghiệp mà không chắc chắn về những cái điều mình xảy ra. Rồi thêm một cái nữa là Vi thấy việc khởi nghiệp nó sẽ có rất là nhiều cái biến số, và chúng ta sẽ không thể nào mà dự tính hết được những cái biến số đó, và chúng ta cần phải chuẩn bị một cái tinh thần là có thể thất bại bất kỳ lúc nào. Ví dụ như nếu như mà chúng ta cứ nghĩ về những cái bức tranh màu hồng á, thì khi mà mình thất bại hay là mình gặp khó khăn, mình sẽ bị mất rất là nhiều năng lượng và cái niềm tin vào những cái việc mình đang làm. Đôi khi là mình sẽ hoài nghi về cái năng lực của bản thân mình nữa, thì sẽ rất là khó khăn để mà mình bắt đầu lại. Cho nên là khởi nghiệp nó không có màu hồng. Rất là cảm ơn Triệu Vi ngày hôm nay đã dành thời gian cùng đến với podcast 30 and Beyond tuổi 30 và hơn thế nữa, cùng những câu chuyện, những góc nhìn rất là thú vị và sâu sắc về câu chuyện khởi nghiệp cũng như là hành trình học tập của mình. Và cho anh tin chắc rằng là với những chia sẻ của Triệu Vi thì cũng đã giúp cho các bạn có một cái hình dung rõ nét hơn về một bạn sinh viên khởi nghiệp thì sẽ có những cái khó khăn và cũng như là có những cái bài học kinh nghiệm như thế nào, và cũng sẽ là một cái góc nhìn cho các bạn trong cái sự lựa chọn về câu chuyện phát triển sự nghiệp của bản thân. Và xin chúc cho Triệu Vi sẽ ngày càng gặt hái được nhiều thành công hơn nữa trên hành trình khởi nghiệp của mình, và cũng như thương hiệu Cheros Candle sẽ ngày càng giành được nhiều tình cảm và sự yêu mến nhiều hơn đến từ các khách hàng. Xin cảm ơn Châu Anh và cảm ơn các bạn khán giả đã lắng nghe về hành trình của mình. Vậy là hành trình 30 and Beyond tuổi 30 và hơn thế nữa mùa đầu tiên đã chính thức khép lại. Hy vọng những câu chuyện truyền cảm hứng, những bài học quý giá đến từ những khách mời của chúng ta đã mang đến cho bạn những động lực, những góc nhìn mới mẻ về hành trình khám phá và định vị bản thân. Cảm ơn bạn đã đồng hành cùng chúng tôi trên hành trình vừa qua. Xin chào và hẹn gặp lại ở những dự án tiếp theo. Xin chúc bạn một năm 2025 thật nhiều trải nghiệm và niềm vui.